trên điện thoại hay có khung màn hình để có trải nghiệm tốt nhất. Thế tử phế chốt của Dự Vương phủ, Diệp Khinh Chu, ngồi tù 5 năm, cải tạo tốt. Hôm nay, mãn hạn tù. Chết rồi sao? Bà nó cũng không biết cảm ơn chúng ta. Giả chết phải không? Không lẽ thật sự chết rồi? Hú ông mày một phen, tìm chết. Hù chết ông rồi. Diệp Khinh Chu, tuy người đã mãn hạn tù, nhưng đêm nay có thể sống sót ra khỏi ngục tối, còn phải xen tạo hóa của người. Đây là nơi nào? Ngục tối. Mãn hạn xuất ngục. Ta không phải đang tăng ca ở công ty sao? Ta xuyên không rồi. Ngươi không thể đi. Có người muốn gặp ngươi. Đây không phải là mơ, là thật. Ta thật sự là thế tử. Chỉ là một thế tử bị phế truất thôi. Ngươi bây giờ hèn mọn như kiến. Ngươi dám đánh cả thế tử. Dừng tay. Tư Đổ Xương, Thiên Kim Phủ Thượng Thư đến. Không quản nhiều như vậy, trước tiên phải bảo toàn tính mạng. Khinh Chu ca ca, hôm nay là ngày huynh ra tù, ta đặc biệt đến đón huynh. Đón ta? Nữ nhân này không phải người hiền lành. Được thôi. Ai ra, 5 năm rồi, chưa từng một lần nhìn ta. Đêm này đến, không chỉ đơn giản là đến đón ta như vậy chứ. Khinh Chu ca ca, nể tình chúng ta thành mài trúc mã. Huynh hãy nói cho ta biết, kinh hồng kiếm của phủ Dự các huynh rốt cuộc giấu ở đâu? Ta không biết. Nói cho ta biết. Ta thật sự không biết. Mau nói cho ta biết, kinh hồng kiếm rốt cuộc ở đâu? Thanh mai trúc mã, lớn lên từ nhỏ, đây cũng coi là thanh mai trúc mã sao? Không hợp ý liền muốn giết ta. Kinh hồng kiếm rốt cuộc ở đâu? Xin lỗi, ta ăn uống không tốt, ăn mềm, không ăn cứng. Tìm chết. Lên cho ta. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ. Hắn đã mất nội lực nhiều năm, không chống đỡ được lâu, bắt hắn. Đối phó với các ngươi, không có nội lực thì đã sao? Diệp Khinh Chu quả nhiên vẫn ngông cuồng như 5 năm trước. Nếu không phải vì muốn có được kinh hồng kiếm, nhìn ngươi thêm một cái cũng thấy ghê tởm. Đến đây. Không ngờ, dáng người cũng không tệ, nhưng đáng tiếc, cô chỉ có thể làm thiếp cho ta. Hắn không phải là kẻ phế nhân mất hết nội lực sao? Tại sao còn có thân thủ lợi hại như vậy? Ngươi vô sỉ. Chỉ được vài chiêu trò đó. Đánh không lại thì dùng thuốc. Rốt cuộc ai vô sỉ? Chúng thất hồn tán của ta. Nếu không có thuốc giải, sống không quá 3 canh giờ. Hoặc là giao ra kinh hồng kiếm, hoặc là ngươi chết đi. Ai? Ta là sư phụ của hắn, Vô Nhai Tử. Đây là sư phụ. Không muốn chết thì cút. Được. Đúng là nghiệt duyên. Đừng động. Độc của ngươi đã được giải. 5 năm trước, nếu không phải ông cưỡng ép phong ấn nội lực của ta, ta đâu đến nỗi hàm oan vào ngục, chịu đựng 5 năm tù tội. Ngươi đừng có không biết điều. Ta là sư phụ của ngươi. Phong ấn nội lực của ngươi là để bảo vệ ngươi.
Ngươi, một tên thế tử phế vật, có quá nhiều kẻ muốn giết người. Lão già, khiến ta sống 5 năm trong ngục tối tăm. Vậy mà ông lại nói là để bảo vệ ta. Ông là sư phụ của ta, sao không đến cứu ta? Ngươi có biết trong ngục giam còn an toàn hơn ngoài kia không? Ngươi, sư phụ vừa mới giải trừ phong ấn nội lực của ngươi rồi đấy. Ngươi còn không mau cảm ơn sư phụ. Ngươi không sao rồi. Thật sao? Ngươi thử xem sẽ biết. Đừng có thử với ta. Ra ngoài kia mà thử. Được. Đi đi. Ôi trời, khôi phục rồi, tốt quá. Thật sự khôi phục rồi, chắc chắn rồi. Đúng rồi sư phụ, thanh kiếm kinh hồng gia truyền của Dự Vương phủ. Ngươi có biết tung tích nó không? Kiếm kinh hồng đâu? Ngươi phải tự mình đi tìm. Hơn nữa việc cấp bách hiện giờ, ngươi phải nhanh chóng khôi phục lại thân phận thế tử, chấn hưng lại thanh thế của Dự Vương phủ. Nếu không, sẽ luôn gặp nguy hiểm đến tính mạng. Việc này không dễ đâu. Sư phụ, sư phụ, lão già này sao lại xuất hiện thần bí như vậy? Sao lại xuyên không một cách khó hiểu thế này? Thôi kệ, trước tiên phải bảo toàn tính mạng. Chuyện gì đến thì tính. Thánh chỉ đến. Diệp Khinh Chu mau tiếp chỉ. Ngụy công công, hoàng thượng có khẩu dụ, lệnh ngươi theo lão nô lập tức vào cung. Có việc quan trọng cần bàn. Đã muộn thế này rồi, có chuyện gì quan trọng? Ta vừa mới ra tù, có thể cho ta thở một chút không? Ngụy công công, Ngụy công công, người gấp gáp vậy, có chuyện gì? Nữ hoàng Tây Sở Quốc hôm trước dẫn đoàn sứ thần đến đế đô, tỏ ý muốn cầu thân với bệ hạ. Bệ hạ đang tìm người tham gia cầu thân. Nữ hoàng Tây Sở cầu thân, liên quan gì đến ta? Ê, đợi ta với. Bệ hạ, Diệp công tử đến rồi. Hành lễ. Quỳ xuống. Miễn lễ. Nữ hoàng Tây Sở Bi Anh muốn chiêu phò mã ở Đại Ninh ta. Đại hội 3 ngày sau sẽ bắt đầu. Ngươi phải tham gia. Hả? Nếu ngươi đoạt giải, chấm sẽ khôi phục lại chức vị thế tử Dự Vương phủ cho ngươi và ban thưởng hậu hĩnh. Tây Sở Quốc và Đại Ninh quan hệ căng thẳng, đã nhiều lần xảy ra chiến tranh. Đây là muốn biến ta thành con cờ. Ấy, bệ hạ, Đại Ninh ta nhân tài chi chít. Sao bệ hạ lại chỉ định ta tham gia? Ta chỉ là một kẻ phế nhân vừa ra khỏi ngục. Đây là ý nguyện của nữ hoàng Tây Sở Bi Anh. Nàng ấy đặc biệt nói với chấm, nhất định phải để ngươi tham gia đại hội chiêu thân. Tại sao? Ta và nữ hoàng Tây Sở chưa từng gặp mặt. Nữ hoàng nói với chấm, nhiều năm trước phụ thân ngươi trên chiến trường đã cứu nàng ấy một mạng. Vậy mà lại có duyên cớ này. Đúng là duyên phận. Ngươi mau đi chuẩn bị đi, chấm hơi mệt rồi. Kinh Chu, bệ hạ, tại sao lại chỉ định ngươi tham gia đại hội chiêu phò mã này? Rốt cuộc có dụng ý gì? Không chỉ định ta thì chỉ định ngươi. Ta cũng không biết nàng ấy có ý gì, nhưng vừa có thể cưới mỹ nhân Tây Vực, lại vừa có thể khôi phục chức vị thế tử. Một công đôi việc, nhất tiễn song điêu. Lần này ta nhất định phải thắng. Huynh đài Khinh Chu, tuy nội lực huynh đã khôi phục, nhưng vẫn không thể khinh địch. Đại ca, huynh tự lo liệu, ta đi trước. Qua bên kia. Nữ hoàng Tây Sở Giá Lâm. Khởi bẩm nữ hoàng Tây Tác, đại hội kén phò mã đã chuẩn bị xong xuôi. Nghe nói hôm nay tham gia đại hội kén phò mã đều là nhân trung long phượng của Đại Ninh quốc. Mong rằng đừng làm nữ hoàng bệ hạ thất vọng. Huynh đài Khinh Chu, nghe nói Tấn Vương Triệu Dịch Thần cũng sẽ tham gia. Huynh có nắm chắc không? Ta là ai chứ? Còn có cả nữ hoàng Bi Anh này nữa. Thiên hạ chưa từng thấy dung nhan của nàng. Huynh đối với nàng vẫn là huynh chu đáo. Đúng vậy. Ngụy công công, có thể bắt đầu rồi. Nữ hoàng Tây Sở, đại hội kén phò mã bắt đầu ngay bây giờ. Mời Tấn Vương Giá Lâm. Mời công tử Tư Đồ Nam, phụ thượng thư Giá Lâm.
Công tử Tư đồ văn võ song toàn, Tấn Vương Triệu Dịch Thần lại càng chí mưu vô song. Võ nghệ quán tuyệt tam quân, nhìn khắp cả đế đô, không ai sánh bằng. Cuộc tỷ thí hôm nay chắc chắn sẽ rất hấp dẫn. Mời thường dân, Diệp Khinh Trụ giáng lâm. Là ta. Đến rồi. Đây chẳng phải là thế tử bị phế của Dự Vương phủ, Diệp Khinh Chu sao? Hắn đến làm gì? Đúng vậy. Hắn mấy hôm trước mới mãn hạn tù, một tên thế tử bị phế, thế mà lại được tham gia đại hội kén phò mã. Diệp Khinh Chu, người mau cút xuống đi, người có biết quấy rối đại hội kén phò mã sẽ bị tội gì không? Ngươi chỉ là một tên thường dân, có tư cách gì mà tham gia hội tuyển chọn phò mã? Ý gì đây? Mọi người đừng suy đoán nữa. Ta đến tham gia hội tuyển chọn phò mã là có khẩu dụ của hoàng thượng. Quả thật có việc này. Có ý kiến gì? Tấn Vương điện hạ, người cũng không có ý kiến gì chứ? Diệp Khinh Chu, trẫm hôm nay muốn xem ngươi làm sao phá được thế cục này. Vòng đầu tiên, khảo nghiệm chính là tài trí. Bài toán này ở nước Tây Sở chúng ta không ai giải được. Ai có thể trong vòng một nén nhang khiến cây khô này nở hoa, người đó sẽ thắng. Cây khô nở hoa, cho dù dùng nội lực thúc sinh cũng không thể khiến nó sinh trưởng. Dùng nội lực thúc sinh, ngươi đúng là đồ ngốc. Người ta bảo làm cây khô nở hoa, ngươi lại nói dùng nội lực thúc sinh. Ngươi nói lại cho ta nghe lần nữa. Bài toán này có thể giải. Người đâu, bút mực hầu hạ. Người này cũng coi như có chút đầu óc. Người có kế sách nào để giải không? Nếu không có thì sớm nhận thua, cút xuống cho ta. Ngay cả ca ta cũng bó tay. Chỉ dựa vào ngươi, tên phế vật, làm sao có thể nghĩ ra đối sách? Mau cút ra ngoài đi, đừng ở đây làm trò cười cho thiên hạ. Cây khô nở hoa, việc này có gì khó? Hừ, khoác lác. Thật là nực cười. Ngụy Công Công, lát nữa ngươi giúp ta bưng chậu nước lạnh. Bản vương dùng tranh vẽ mai có thể khiến cây khô nở hoa. Chiến lược như vậy không biết có hợp ý nữ hoàng hay không. Tấn Vương chí mưu hơn người, có thể nghĩ ra kế sách như vậy. Lợi hại. Ta đến. Lên. Múa diều qua mắt thợ. Biết tùy cơ ứng biến, còn có thể bình tĩnh như vậy. Diệp Khinh Chu, hôm nay ngươi sao lại khác này trước vậy? Ngươi vậy mà làm chảy nến, tạo thành hoa mai. Tiểu tử này vậy mà thông minh lanh lợi như vậy. Chỉ là trò mèo thôi. Nữ hoàng bệ hạ, cách giải quyết của tại hạ thế nào? Vòng đầu tiên, Diệp Khinh Chu thắng. Đa tạ nữ hoàng. Đa tạ đừng đắc ý, ngươi chỉ là tên cơ hội mà thôi. Vòng tiếp theo sẽ so tài nội lực, ngươi tuyệt đối không có cơ hội thắng. Vòng thi thứ hai, mời các vị thể hiện nội lực. Nữ hoàng Tây Sở sẽ đích thân đánh giá thắng thua. Đây là vật gì? Ta là cao thủ số 1 Tây Tắc Quốc. Viên đá này gọi là kim cương thạch, cứng vô cùng, đao kiếm không thể phá vỡ. Đại Ninh Quốc các người có cao thủ nào có thể dùng nội lực chẻ đôi viên đá này không? Việc này có gì khó? Ta tới trước. Diệp Khinh Chu, 5 năm trước người đã mất hết nội lực. Vòng này, người có thể bỏ cuộc, nếu không sẽ trở thành trò cười cho thiên hạ, làm tổn hại đến thể diện của Đại Ninh, cả thế giới đều không biết. Nội lực của ta đã được giải trừ phong ấn, đây chẳng phải là buồn ngủ gặp chiếu manh sao? Tấn Vương điện hạ, ngài đều có tự tin, tại sao ta phải bỏ cuộc? Hơn nữa, đến lúc đó ai mới là người làm mất mặt Đại Ninh, thử mới biết được. Vạn nhất, ta nói là vạn nhất là điện hạ thì sao? Chúc quý vị có những phút giây theo dõi kênh. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới. Nội lực của Tư Đồ công tử thật sự bình thường, yếu ớt vô lực.
有内力呀！ Các người hãy mở to mắt mà nhìn. 睁大眼睛看好了。 Quả nhiên là cao thủ số 1 Tây Sở Quốc, giỏi quá. Cao thủ số 1 Tây Sở Quốc, cũng chỉ có vậy. Lấy thêm một viên kim cương thạch nữa. Viên đá này không thể chẻ đôi, ta khiến ngươi như hòn đá này. Vậy ta sẽ... Ôi, Tấn Vương Điện Hạ. Ngài hãy thể hiện trước đi. Quả nhiên Tấn Vương lợi hại. Nội lực này tốt lắm. Thế mà có thể chẻ kim cương thạch thành một đống đá vụn. Bây giờ nhận thua còn kịp, không đến nỗi mất mặt. Tây vực nữ hoàng, bản vương cưới chắc rồi. Nội lực như vậy chỉ đáng xem thôi, còn kém ta rất nhiều. Dũng sĩ số 1 Tây Sở, đá như thế này còn không? Lấy thêm một khối kim cương thạch nữa. Đừng giả vờ nữa. Ai mà không biết phế vật người không có chút nội lực nào. Hắn không phải là phế vật mất hết nội lực sao? Tuyệt đối không thể chè kim cương thạch. Phế vật này không phải đã mất hết nội lực rồi sao mà? Hắn lại có thể chè kim cương thạch cứng rắn kia thành một đống bụi. Nội lực thật đáng sợ. Ê, các người mau nhìn kìa. Khinh Chu huynh của nhiên nội lực thâm hậu. Thật là thần kỳ. Đây vẫn là phế thế tử Diệp Khinh Chu sao? Đúng vậy. Ngay cả Tấn Vương cũng chỉ có thể chẻ kim cương thạch thành từng nội lực của hắn lại đạt đến mức không ai sánh kịp. Lợi hại quá. Đúng Diệp vậy. Khinh Chu, khi nào ngươi khôi phục nội lực vậy? Lại có thể thắng cả Tấn Vương và cao thủ Tây Sở. Tấn Vương, ngươi nói trận này hai chúng ta ai làm mất mặt Đại Ninh? Chỉ là một trận tỉ thí nội lực thôi, thắng bại còn chưa biết. Không phải còn cửa ải cuối cùng sao? Ai thứ hai, Diệp Khinh Chu thắng. Diệp công tử, nội lực của ngươi thật đáng khâm phục. Màn cuối cùng, mọi người có thể tự chọn đối thủ, tiến hành so tài võ nghệ, đao kiếm vô tình. Mong mọi người cẩn thận. Diệp Khinh Chu, hôm nay ta chọn ngươi. Tấn Vương Điện Hạ, vậy chỉ có thể lãnh giáo ngươi rồi. Ê đợi đã. Đối phó với mấy người bọn họ, ngươi phải cẩn thận đấy. Sao vậy, sợ chết à? Sợ chết thì quỳ xuống cầu xin còn kịp đấy. Hiểu lầm rồi, các ngươi đều hiểu lầm rồi. Ta thấy mọi người hoàn toàn không cần phiền phức như vậy. 1, 2, 3. 3 người các ngươi cùng lên đi. Ngươi Diệp Khinh Chu, ngươi điên rồi sao? Chỉ bằng sức một mình ngươi chống lại 3 người khác. Thật là cuồng vọng vô sỉ, tự tìm đường chết. Vừa hay, giải quyết hắn trước, chúng ta lại phân cao thấp. Ngươi nói ngươi hoang đường không? Ngươi muốn dùng một cây trúc gãy đánh bại 3 người chúng ta. Đùa gì vậy? Diệp Khinh Chu, ngươi rốt cuộc là thực lực siêu quần hay là cuồng vọng tự phụ? Từ khi phủ dự vương của ta 5 năm trước kinh hồng kiếm mất tích, từ đó về sau ta chưa từng dùng kiếm nữa. Đối phó với 3 người các ngươi, một cây trúc là đủ. Ta đánh chết ngươi. Hôm nay ta nhất định giết người. Tiểu tử này học được chiêu thức kỳ quái này ở đâu vậy? Cùng lên đi.
Chiêu thức mạnh thật. 好强的招式， 1 địch 3, vẫn còn ung dung tự tại. Diệp Khinh Chu, võ nghệ của ngươi khi nào đã trở nên xuất thần nhập hóa như vậy? 住 Dừng tay. 手！ Võ nghệ của các vị, bổn hoàng đều đã thấy rõ. Không cần đánh nữa. Chậm đã. Vẫn chưa phân thắng bại, sao lại dừng tay? Quý vị đang xem kênh YouTube kịch ngắn review. Quý vị hãy phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký. Người 你还 thật vô 真 sỉ. 够无耻啊！ Đánh không lại liền chơi trò đánh lén sao? Lại đây. Ngươi chờ đó, nếu không phải nữ hoàng có lệnh, ta nhất định giết người. Tay sở nữ hoàng có lệnh. Tỷ thí kết thúc. Diệp Khinh Chu 1 địch 3 mà không hề kém cạnh. Võ công của hắn đã đạt đến cảnh giới đăng phong tạo cực. Hôm nay đại hội kén phỏ mã viên mãn kết thúc. 圆满结束， Diệp Khinh Chu 叶 đoạt quán 青 quân. 州夺魁。 Hôm nay biểu hiện của Diệp Khinh Chu mọi người đều thấy rõ. Không chỉ làm dạng danh đại Ninh quốc, mà còn được Tây Sở nữ hoàng để bắt. Bệ hạ nhất định sẽ có trọng thưởng. Mời Diệp Khinh Chu theo lão nô vào cung, 进宫， bàn bạc 商 hôn sự với 议 Tây Sở nữ 与西 hoàng. 塞公主的婚事。 Diệp Khinh Khinh Chu. Chu, ngươi thực sự muốn trở thành phò mã của Tây Sở nữ hoàng sao? À, Khinh Chu huynh, 青竹兄， giỏi đấy. 1 địch 3, lợi hại thật. 厉害了！ Diệp Khinh Chu, đừng đắc ý quá sớm. Tây Sở nữ hoàng không phải ai cũng có tư cách cưới. Người không xứng. 啊， Cô xứng chắc. Ta vừa thấy tên tư đồ nam này là kẻ tiểu nhân. Còn nữa, Tấn Vương này cũng là kẻ thù dai. Sau này, ngươi phải cẩn thận. 行了， Có người ở đây, ta yên tâm. Mời Diệp công tử lập tức theo lão nô vào cung. 即刻随老奴入宫。 Tạ công công, 我去， đi thôi. Diệp công tử, đại hội kén phò mã hôm nay, biểu hiện của ngươi thật kinh thế hãi tục. Bệ hạ long nhan đại duyệt, truyền ngươi ngày mai vào cung sẽ được phong thưởng. Còn nữa, tối nay nữ hoàng Mỹ Anh mời riêng ngươi. Diệp công tử đúng là có phúc. 啊， Ngụy công công quá khen. 古玉了， Mời. 请。 Nữ hoàng bia, Diệp công tử tới. Nữ hoàng Mỹ Anh, Diệp thế tử, ngồi đi. Nghe nói Diệp thế tử ngồi tù 5 năm, nội lực hoàn toàn mất hết. Vậy mà tại đại hội kén phò mã hôm nay lại lột xác. Võ công cái thế, ngay cả tài trí cũng hơn hẳn người khác. Người phụ nữ này không đơn giản, ta phải thử nàng ta mới được. Nữ hoàng Mỹ Anh lần này đến Đại Ninh thật sự chỉ là để kén phò mã sao? Chứ còn gì nữa. Được, nếu không có mục đích nào khác, vậy tối nay chúng ta thành thân. Tối nay trăng đẹp hoa thơm, đêm đẹp khó có được. 得， Ngươi đừng vội. Trước khi thành thân, ta muốn ngươi hứa với ta một điều kiện. Cô nói đi. Nếu ta chọn ngươi làm phò mã, ngươi phải từ bỏ tất cả và theo ta về Tây Sở, vĩnh viễn không được quay lại Đại Ninh. Ngươi làm được không? Nếu ta không đồng ý thì sao? Tại sao không đồng ý? Phụ thân ngươi Dự 8 năm trước đã cứu mạng ta. Ân tình này ta luôn ghi nhớ. Đây rõ ràng là muốn ta làm về Tây Sở. Nếu ngươi bằng lòng theo ta về Tây Sở, ngươi sẽ có vinh hoa phú quý hưởng không hết. Cha ta 5 năm trước bị gian thần hãm hại, ta cũng bị oan uổng ngồi tù. Cả thanh kiếm gia truyền kinh hồng cũng không biết ở đâu. Không tìm thấy kiếm kinh hồng, ta tuyệt đối sẽ không rời khỏi Đại Ninh nửa bước. Nếu như mãi mãi không tìm thấy thì sao? Ta tin rằng sự việc do người làm nên. 事在人为。 Người đoán không sai. Lần này ta đến Đại Ninh
không chỉ là để chiêu phò mã, mà còn là để thúc đẩy hòa đàm giữa hai nước. Biên cương không còn chiến sự. Mỹ Anh của ta, điện hạ tốt của ta, cô xem triều đình Đại Ninh hỗn loạn biết nhường nào. Bây giờ cô muốn ngừng chiến, đó nào phải chuyện dễ dàng. Ta và ngươi nghĩ giống nhau, tin rằng sự việc do người làm nên. Ai phái người đến? Hắn cắn lưỡi tự sát rồi. Đây là nhắm vào ta mà đến. Tại sao Hoàng cung Đại Ninh các ngươi lại lơ là tuần tra như vậy? Mỹ Anh, bên trong Hoàng cung cũng không hoàn toàn an toàn. Sau này cô phải chú ý. Ngày mai Hoàng thượng triệu ta vào cung, chắc chắn là để bàn bạc chuyện chúng ta hòa thân. Cảm ơn ngươi hôm nay đã cứu ta. Không có gì. Ta thấy chuyện hòa thân vẫn nên bàn bạc kỹ hơn. Nữ hoàng nghỉ ngơi sớm đi. Rót ly nước. Không có. Ngươi không phải đến tầm cung của nữ hoàng Tây Sở sao? Ta cứ tưởng ngươi tối này sẽ... Xem trên kênh YouTube Kịch Nói Review. Quý vị ấn nút giây thư giãn. Đầu óc ngươi toàn là chuyện yêu đương nam nữ. Ta nói cho ngươi biết, tối nay có người muốn ám sát nữ hoàng. Chuyện hòa thân không đơn giản như chúng ta nghĩ. Cái gì? Kẻ ám sát đó là do ai sai khiến? Ta còn chưa kịp hỏi thì hắn đã tự sát rồi. Ngồi đi. Ta nói cho người nghe, ngươi hãy phái thêm vài người âm thầm điều tra xem. Còn có tung tích của Kinh Hồng Kiếm, điều tra kỹ vào. Được. Ta đi làm ngay. Ngoài ra còn có, ta cảm thấy việc hòa thân sẽ còn biến cố. Ban này trông như vậy à? Cũng giống Hoành Điếm thôi. Diệp công tử, Diệp công tử. Ngụy công công, có chuyện gì? Bệ hạ và triều thần vì chuyện ngươi và nữ hoàng Tây Sở hòa thân đã xảy ra vấn đề lớn. Ngươi phải cần ngôn thận trọng. Đa tạ công công nhắc nhở. Ta tự biết chừng mực. Diệp công tử tới. Diệp Khinh Chu, gặp bệ hạ, sao không quỳ? Miễn lễ. Ngụy công công, tuyên chỉ đi. Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế chiếu viết, Diệp Khinh Chu tại đại hội kén phò mã hỏa thân hôm qua đã đoạt giải nhất. Dương ngoài quốc uy Đại Ninh đặc biệt thưởng ngàn vàng, một tòa phủ đệ. Từ hôm nay khôi phục lại thân phận thế tử dự vương phủ cho Diệp Khinh Chu. Quyết định vội vàng như vậy của bệ hạ sợ là không ổn. Bệ hạ vạn lần không nên. Diệp Khinh Chu ngông cuồng kiêu ngạo, bệnh tích vô số. Hơn nữa hắn ta mới mãn hạn tù, hôm qua lại công nhiên đả thương con trai ta, Tư Đổ Nam. Tuyệt đối không thể khôi phục thân phận thế tử cho hắn. Này, đó là con trai người gây sự trước. Thượng thư đại nhân, ngài làm quan to không thể ý thế hiếp người. Ta gây sự. Ta nói cho người biết, bệ hạ, nếu khôi phục thân phận thế tử cho Diệp Khinh Chu, sợ là có người không phục, gây nguy hại cho triều đình ta. Nói ta gây nguy hại cho triều đình, ta thấy mối họa lớn nhất của triều đình chính là người. Thượng thư đại nhân nói chí phải. Diệp Khinh Chu vô tài vô đức, đối với việc triều chính hoàn toàn không hiểu, có tư cách gì khôi phục lại vị trí thế tử. Tấn Vương, Thượng thư đại nhân, hai vị đều là trọng thần của triều đình, chấm tự nhiên sẽ tôn trọng ý kiến của các vị. Diệp Khinh Chu rốt cuộc có tài học hay không? Chấm ra hai đề, thử một lần sẽ biết. Mọi người đều có thể trả lời. Nếu trả lời được, lập tức khôi phục lại vị trí thế tử dự vương phủ cho Diệp Khinh Chu. Nếu trả lời không được, miễn trừ tất cả phần thưởng. Thân tuân theo chỉ ý của bệ hạ. Nếu người trả lời không được cũng không xứng kết hôn với Tây Sở nữ hoàng, tránh làm mất mặt mũi Đại Ninh quốc. Xin bệ hạ ra đề. Chỉ là kẻ thô lỗ chỉ có sức mạnh. Hôm nay xem ngươi làm trò cười thế nào. Ngụy công công, ra đề đi. Đề thứ nhất, biên cương Đại Ninh và Tây Sở nhiều lần xảy ra chiến tranh. Hãy lấy chiến sự biên cương làm đề, viết một bài thơ. Đọ làm thơ với một người hiện đại như ta, đây chẳng phải là tự dâng điểm sao? Việc này có gì khó, bản vương làm trước. Đại Mạc xa như tuyết,
Yến Sơn Nguyệt Tự 燕 Câu. 山月似高。 Diệp 叶 Kinh 星 Chu, 洲， ai mà không 谁 biết 不 ngươi 知 từ nhỏ 道 mê 你 võ 自 học, 幼痴迷武学，无 không 心 bảng 识 thi 书 thư. Đề này ngươi định trả lời thế nào? 1 tỷ 4 người cả nước đều biết ngài đầy kinh luân. Ngài làm trước đi. Tái thảo thu phì. Loan Linh Tẩu, Chí Kim Giò Văn. 至今犹闻 Trình Bá 征 Minh. 马明。 Hay nhà, thượng thư đại nhân nói hay. 这尚书大人说得好啊！ 叶 Diệp 青 Kinh 州， Chu, người không có chút mực nào trong bụng nếu không làm được thơ. Mau đầu hàng đi. Tới lượt ta rồi. Cho ta qua, cho ta qua. Tần thời Minh Nguyệt, Hán thời Quan. 汉时官， Sao tên họ Diệp này sau khi ra tù lại như lột xác vậy? Vạn Lý Trường Trinh, Nhân Vị Hoàn. Đãn Sử Long Thành phi tướng tại. 飞将在， 飞将 不 Bất gia 教 hổ 无 mã, 马 Độ Âm San. 度 教 阴山。 渡阴山。 好， Diệp công tử, thơ thì hay đấy. 诗是好诗， Nhưng phiền ngươi xuống dưới đi. 啊， Xin 不好 lỗi. 意思不好意思 Bài thơ này ý cảnh sâu xa, khí thế hùng hồn, lại cực kỳ phù hợp với chiến sự biên cương. Thật sự là hiếm có, thật là kỳ lạ. Từ bao giờ tên tiểu tử này lại có tài năng như vậy? Vòng thứ nhất, thơ của Diệp Khinh Chu thắng. Mọi người có ý kiến gì không? Không có ý kiến. Vòng thứ hai, thuế của Đại Ninh ta năm sau giảm dần. Thêm vào đó chiến sự biên giới liên miên. Giang Nam lại gặp dịch hạch. Lúc này phải đối mặt với nội ưu ngoại hoạn. Mọi người có kế sách gì để phá giải cục diện này không? Thượng thư đại nhân, có kế sách gì không? Nói người đó. Lão thần nghĩ rằng biên giới nên tăng thêm binh lực, trong nước tăng thuế. Còn về dịch hạch ở Giang Nam, người đúng là tai họa, ngốc nghếch đến cùng. Tổ gan, dám nói năng bừa bãi trước mặt hoàng thượng. Nếu người không phục, cứ việc dâng sớ tấu lên hoàng thượng. Nếu không có kế gì Quý vị đang thì xem đáng tội trên gì? kênh YouTube Kịch ngắn review. Chúc quý vị có những phút giây Bệ hạ, thần có 8 chữ hiến kế, có thể giải quyết nội ưu ngoại hoạn. Giảm thuế, củng cố biên cương, thanh trừng, cứu trợ thiên tai. Nói thì dễ, ta tự nhiên sẽ làm một. 啊， Kế sách Chi trình thưa. lên bệ hạ. 呈给陛下。 Nếu kế sách của ngươi thi hành xong vẫn không thể giải quyết nội ưu ngoại hoạn thì sao? Nếu kế sách của ta vô dụng, ta Diệp Khinh Chu nguyện đền tội. Xin cứ tự nhiên. Tốt, một lời đã định. Này thượng thư đại nhân, lời đã nói đến đây rồi, chúng ta lập một giao ước. Nếu kế sách của ta hữu dụng, ngài sẽ làm thế nào? Tử quan, cáo lão hồi hương, cứ quyết định vậy. Từ hôm nay khôi phục lại thân phận thế tử dự vương phủ cho Diệp Khinh Chu. Việc này không cần bàn bạc thêm nữa. Tạ ơn bệ hạ. 谢陛下。 Bẩm bệ hạ, nữ hoàng Tây Sở, Mỹ Anh đã ở bên ngoài điện chờ đợi đã lâu, cho họ vào. Truyền, nữ hoàng Tây Sở Mỹ Anh yết kiến. Tham kiến nữ hoàng Đại Ninh bệ hạ. Nữ hoàng không cần đa lễ, ban chỗ ngồi. Hôm qua tại đại hội kén phò mã, thế tử dự vương phủ Diệp Khinh Chu đã giành thắng lợi. Không biết nữ hoàng và Diệp Khinh Chu hôn sự bàn bạc thế nào rồi? Tây Sở binh cường mã tráng, tuyệt đối không thể để hắn thuận lợi cưới Mỹ Anh. Việc này còn cần bàn bạc thêm. Đây là cố ý cho ta bậc thang xuống à? Ồ, tại sao? Đại Ninh bệ hạ, những năm qua Tây Sở và Đại Ninh ở biên giới có nhiều xung đột, tranh chấp không ngừng, bách tính vô cùng khổ sở. Nếu có thể đình chiến nghị hòa, 议和， chúng ta hòa thân mới có thể thuận lợi thực hiện. Lời này có ý gì vậy? Chẳng lẽ ngươi đang uy hiếp bệ hạ của chúng ta? Bệ hạ, lần này đến Đại Ninh, ta mang theo thành ý mà đến. Hai nước vĩnh viễn ngừng chiến. Mong bệ hạ cân nhắc kỹ càng. Quả nhiên không ngoài dự đoán của ta, hòa thân chiêu tế này chỉ là cái cớ. Nếu muốn đạt được ngừng chiến, nữ hoàng có điều kiện gì? Thành Pháo Hòa và thành Ngư Ca tiếp giáp với hai nước, mong rằng được nhập vào Tây Sở quốc của ta.
Mỗi năm thu được thuế, có thể chia một nửa cho Đại Ninh. Không được. Hai tòa thành này rốt cuộc thuộc về nước nào? Hàng trăm năm qua vẫn còn tranh chấp. Thành Pháo Hỏa và thành Ngữ Ca trăm năm qua đều nằm ở Tây Vực, đều là vùng đất ngoài vòng pháp luật. Bản vương cho rằng điều kiện nữ hoàng đưa ra rất có thành ý. Tấn Vương điện hạ thật là hiểu chuyện, có tầm nhìn xa trông rộng. Không chỉ vậy, nghe nói Giang Nam đạo bùng phát dịch hạch, bách tính thương vong thảm trọng. Tây Sở chúng ta có phương thuốc chữa hạch, chỉ cần bệ hạ đồng ý, dịch hạch ở Giang Nam đạo sẽ lập tức được giải trừ. Dịch hạch, một người hiện đại như ta còn biết, đây chẳng phải là cơ hội lập công cho Đại Ninh sao? Bệ hạ, nghe nói Ngự Y Đại Ninh quốc bó tay trước dịch hạch. Đây là phương thuốc tuyệt mật của Tây Sở quốc chúng ta, không quá 10 ngày có thể diệt trừ hoàn toàn dịch hạch. Bệ hạ, nữ hoàng Mỹ Anh, nếu ta cũng biết phương thuốc này, có thể đưa ra điều kiện ngừng chiến không? Diệp Khinh Chu vừa mới khôi phục thân phận thế tử, đừng nói bừa. Đây là phương thuốc tuyệt mật của Tây Sở quốc chúng ta, ngươi không thể nào biết được. Lời này là thật ư? Phương thuốc trị dịch hạch là lấy đạm trúc thảo, đan bì làm thuốc dẫn, phụ vào địa hoàng, bạch mao căn, dùng lửa nhỏ liên tục trong hơn 3 canh giờ, 7 ngày sau sẽ khỏi. Không sai một chữ, ta chỉ biết sơ về dược lý, thực ra thì đơn thuốc này không khó, chỉ là không ai ở Đại Ninh biết thôi. Thế tử, về việc hai nước ngừng chiến, ngươi có đề xuất gì không? Ta nghĩ là phân chia Phong Hỏa thành cho nước ta, Ngữ Ca thành cho Tây Sở. Hai nước tự phái binh canh giữ, miễn thuế 3 năm, dân chúng được tự do buôn bán. Như vậy, vừa có thể tránh chiến tranh, vừa có thể nuôi dưỡng dân chúng, sao lại không làm chứ? Thế tử phủ Dượng Vương thật là thông minh mưu trí. Tây Sở và Đại Ninh đạt được thỏa thuận ngừng chiến, thật đáng mừng. Đề xuất của thế tử rất hợp lý, chấm đồng ý. Không biết nữ hoàng Mỹ Anh ý thế nào? Ta đồng ý. Hắn thông minh hơn ta tưởng. Bẩm bệ hạ, lần này chúng ta đến đây đã mang theo rất nhiều đặc sản của Tây Sở, mong rằng có thể thông thương với Đại Ninh. Đem lên. Nước Tây Sở của ta vật sản phong phú, mời chư vị xem, đây là những hàng hóa có thể thông thương. Đây là rượu ngon do nước Tây Sở ta nấu, mời chư vị thưởng thức. Nhiều thứ thế này, lại còn giấu tâm tư gì đây? Nhất định là có âm mưu. Đại nhân, đúng là rượu ngon. Không tệ, rượu này đúng là không tệ. Rượu này uống vào thấy vị lưu luyến, có một chút vị chua. Thực sự là rượu ngon. Bệ hạ Đại Ninh, rượu này là độc nhất vô nhị ở nước Tây Sở chúng ta. Bên ta nguyện dâng bí quyết nấu loại rượu này, để đổi lấy 1 vạn cân quy ngơ sắt của Đại Ninh. Không biết ý của bệ hạ thế nào? Vừa khéo làm được việc tốt, như vậy không thể lấy được cảm tình của Mỹ Anh sao? Rượu này của là rượu ngon. Bản vương thấy rằng điều kiện trao đổi của quý quốc có thể chấp nhận. Đây chẳng phải là rượu vang sao? Quy ngơ sắt kia chính là vật tư chiến lược. Nghe nói Tấn Vương trí tuệ mưu lược, hôm nay sao lại ngốc thế này? Người thấy đề xuất của ta có gì không ổn không? Bệ hạ, từ xưa đến nay, quy ngơ sắt là thứ cần thiết để chế tạo vũ khí và áo giáp. Dùng vạn cân quy ngơ sắt của chúng ta để đổi lấy công thức nấu rượu nhỏ giá trị không cân xứng. Ta cho rằng cách này không ổn. Đã từng có vua Tây Vực muốn trả vạn lượng vàng để có được bí quyết nấu rượu, thế mà ngươi lại thấy không đáng. Các vị không cần tranh cãi về chuyện này nữa. Bệ hạ, lão thần có một kế. Ngày mai đi săn ngoại thành, hai bên có thể đấu với nhau một trận. Nếu chiến binh nước Tây Sở thắng, chúng ta sẽ đồng ý với điều kiện thông thường. Nếu nước Tây Sở thua, vậy thì bí quyết nấu rượu và ngọc ngà châu báu sẽ dâng lên Đại Ninh. Kế này cũng ổn. Thua rồi thì đừng có ăn vạ. Chấm đồng ý với đề nghị của Tư Đồ đại nhân. Nghe nói người dân nước Tây Sở ai cũng giỏi cưỡi ngựa bắn cung, kỹ thuật cưỡi ngựa càng là xuất thần nhập hóa. Bản vương nhất định phải xin chỉ giáo. Vậy thì nữ hoàng Mỹ Anh và Tấn Vương đều đồng ý với kế của thượng thư đại nhân. Chấm chuẩn tấu. Thế tử phủ Vũ Vương, ngày mai đi săn thì ngươi cũng tham gia. Ta Khinh Chu huynh. Gọi huynh bao nhiêu lần rồi? Đợi ta à, hôm nay vui thế. Xem ra hôn sự của ngươi với nữ hoàng Mỹ Anh đã định rồi.
已经定妥了。 Bệ hạ hàn thưởng cho người rất hậu hĩnh. Thôi nào, ta kể ngươi nghe này. Sau này phải gọi ta là thế tử. À. Hôm nay bệ hạ đã phục hồi lại thân phận thế tử của Phù Dục Vương. Xin chào thế 见 tử. 过世子，少来。哎呀，还真的 Đúng là 是 đáng 可 mừng. 喜可贺呀！ Vậy là hôm qua ngươi đã giành giải nhất. Vậy thì hôn sự này hẳn là thuận lý thành chương. Hôn sự của ta với Mỹ Anh không thể nói rõ trong vài câu. Phức tạp hơn ta tưởng tượng nhiều. Đúng rồi. Ta bảo ngươi điều tra hai việc kia có tiến triển gì không? Tiểu tử, ta thấy ngươi cứ đi điều tra Tấn Vương. 你就去查季武。 Bắt đầu từ Tấn Vương. Và bệ hạ ngày mai gọi ta đi tham gia săn bắn ngoại thành. Nghe nói Tấn Vương này luôn muốn phá đám hôn sự của ngươi và nữ hoàng Mỹ Anh. Hắn ta vốn tàn nhẫn lắm. Ngươi phải cẩn thận. Yên tâm đi, ta biết chừng mực. Mấy mưu đồ nhỏ nhoi của hắn ta đều nhìn thấu. Hắn chỉ muốn chiếm lấy Mỹ Anh, từ đó khống chế toàn bộ binh lực của Tây Sở. Ta sẽ không để hắn dễ dàng đạt được. Thế tử đúng 世 là 子 thế 就 tử. 是世子呀！ Đừng có thế tử. 少来 Đứng các 站岗 cả. 呢？ Tấn Vương điện hạ đã sắp xếp theo lệnh của điện hạ. Lần này không chỉ khiến Diệp Khinh Chu mất hết mặt mũi, còn phải khiến hắn chết không toàn thây. Diệp Khinh Chu, nếu người không chết, lòng ta không yên. Bệ hạ, thế tử Phủ Dục Vương Diệp Khinh Chu đến. Bệ hạ, nữ hoàng Mỹ Anh. Diệp Khinh Chu, sao giờ người mới đến? Sao người có thể để bệ hạ và nữ hoàng Mỹ Anh đợi người? Thành ra thể thống gì? Không sao. Hôm nay đi săn ở ngoại thành, Diệp Thế Tử đã chuẩn bị xong chưa? Theo ý của bổn vương, Diệp Khinh Chu không đủ tư cách tham gia săn bắn. Thôi thì để hắn ta đi theo đội tùy tùng dắt xe đi. 牵驾马车吧。 Tấn Vương nói thế là có ý gì? Sao Diệp Khinh Chu lại không đủ tư cách tham gia săn bắn? Việc này thì mọi người đều không biết. Chính là Diệp Khinh 就 Chu 是咱 nổi 们 danh 这个 này. 大名鼎鼎的叶兴周 Diệp 叶 Thế 世 Tử 子， 5 năm trước đã 5 từng 年 bỏ trốn 前 khỏi chiến trường. 就曾在战场上临阵脱逃。 Hắn ta chẳng biết cưỡi ngựa gì cả. Để hắn ta tham gia thì thật mất mặt cho Đại Ninh ta. Thượng thư đại nhân, ngươi đừng có ám chỉ ta. Sao người biết ta không biết cưỡi ngựa bắn cung? Diệp Thế Tử, đừng có cố chấp nữa. Hãy để Tấn Vương điện hạ và tướng quân Từ tham gia. Như vậy mới đảm bảo cho Đại Ninh của chúng ta không có sơ suất. Còn chưa bắt đầu đã muốn loại ta ra khỏi cuộc chơi rồi à? Diệp Thế Tử, nếu thực sự như lời của thượng thư đại nhân nói, người có thể lựa chọn rút lui. Bệ hạ, nói sai rồi. Thần chưa từng nghĩ đến chuyện rút lui. Hơn nữa, theo thần thấy, Tấn Vương điện hạ và thống lĩnh cấm quân Từ Kinh Vân, bọn họ dù là bắn cung hay võ nghệ, đều chẳng có gì đặc biệt. Nếu để hai người họ đại diện cho Đại Ninh ta ra trận, thần làm bề tôi cảm thấy không yên tâm. Người dám vô lễ với bổn vương, nói năng hồ đồ. Hừ, Diệp Khinh Chu, ngươi đừng có quá đáng. Thôi thôi, mọi người đừng cãi nhau nữa. Rốt cuộc Diệp Thế Tử có giỏi cưỡi ngựa bắn cung không? Có đủ tư cách tham gia săn bắn không? Chúng ta thử một chút là biết ngay. Thử thế nào? Bệ hạ, chúng ta hãy thi đấu một chút. Một cây cột cách xa 100 bước, xem ai bắn trúng. Bắn trúng thì thắng, bắn trượt thì thua. Thế nào? Bổn vương đồng ý. Sợ là Diệp Khinh Chu không dám thách đấu đâu. Thế tử nhà họ Diệp chúng ta có khi ngay cả 3 lần bắn đá cũng không kéo nổi, huống chi là cột đèn cách xa cả 100 mét. Đừng bắt nạt 别 hắn 难为 nữa. 他了。 Được, 好， đã so tài bắn cung thì không bằng thêm chút tiền cược. Mong nữ hoàng và bệ hạ làm chứng cho chúng ta. 能为我们做个见证。 Tốt, chấm chuẩn tấu. Nếu như thắng, chấm sẽ thưởng 100 lượng vàng, 100 món đồ ngọc. Tấn Vương, ta thấy những thứ này cũng chẳng quan trọng gì với ngươi. Hay là chúng ta chơi riêng một ván. Nếu như người thua, một lát nữa khi bắt đầu săn bắn, người phải dắt ngựa xuống xe, còn phải pha trà, dâng rượu cho bệ hạ và nữ hoàng Mỹ Anh. Được, ta cũng đồng ý. Vậy thì mau chóng bắt đầu đi. Chiến binh Tây Sở bắn Quý vị trúng. đang xem trên kênh YouTube Ao! Tịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, Tấn Vương điện hạ bắn trúng. video mới nhất. Tấn Vương, quá lợi hại. 太厉害了！我对你的敬佩之情如滔滔之水， liên 连 miên 绵 không 不断， dứt, tam 太 nguyện suốt 哭 đời. 诗了， Thật 我 lợi 真是 hại. 厉害！ Ôi, Tấn Vương thật là bắn cung giỏi. Thật lợi hại. Diệp Khinh Chu, ngươi phải bắn thật tốt, đừng để mất mặt Đại Ninh. 嗯， Vâng.
Diệp Thế Tử, ngươi tự tin chứ? Thậm chí còn không nhìn thẳng vào mục tiêu cách xa 100 bước, còn nhắm cả mắt lại. Làm màu. Nhìn là biết không được rồi. Vương gia, hắn chắc chắn không phải là đối thủ của ngài. Diệp Khinh Chu, nếu như không biết bắn cung thì nên chủ động từ bỏ. Đừng có khoa trương. 100 bước thôi mà. Cần gì phải mở mắt. Thái tử Diệp Khinh Chu thành công bắn trúng, thành công xuyên qua cột đèn. Diệp Khinh Chu, ngươi càng ngày càng khiến chấm phải nhìn ngươi bằng con mắt khác. Kỹ thuật bắn tên xuất thần nhập hóa, ngay cả nội lực cũng không thể lường được. Kỹ thuật bắn tên tinh xảo như vậy, chấm chưa từng thấy bao giờ. Tấn Vương điện hạ, ngươi cho rằng màn so tài này ai trong chúng ta thắng? Cả ba chúng ta đều bắn trúng cột cách xa 100 bước. Làm sao phân định được thắng thua? Bệ hạ, lão thần xin nói một lời công tâm. Trận so tài này, chiến binh của Tây Sở và Tấn Vương điện hạ đều bắn trúng mục tiêu. Kỹ thuật bắn tên vô cùng tinh xảo, lão phu phải thốt lên rằng thật đáng kinh ngạc. Còn về phần Diệp Thế Tử, thực sự là mũi tên này không trúng mục tiêu, nhưng nhắm mắt bắn tên, nín thở tập trung, lão phu cũng là lần đầu tiên thấy. Vì vậy, lão thần cho rằng màn so tài này coi như hòa, không thể được. Ta đã có giao kèo với Tấn Vương điện hạ từ trước, vậy thì chúng ta phải phân định thắng thua. Ngươi đừng có ép người ta. Thế Tử điện hạ nói rất hay. Tử thống lĩnh, ta sẽ so tài với Thế Tử một phen. Một mũi tên bắn đứt cột cách xa 100 bước, đây không phải là chuyện dễ dàng. Xem ra là gặp phải đối thủ khó nhằn rồi. Ngươi còn không biết, ta đã sớm khôi phục nội lực rồi sao? Kỹ thuật bắn tên của Từ thống lĩnh của là tinh xảo. Nhưng nếu ta không dùng tên thì sao? Cái tên nhóc này lại làm trò quỷ. Thế Tử, đã là so tài bắn tên, không dùng tên thì có ý gì? Vậy thì dùng tên. Vương gia, thượng thư đại nhân, Từ thống lĩnh, hãy nhìn cho rõ.徐统领，你们可要看好了。Diệp Thế Tử, ôi lợi hại quá. Diệp Thế Tử dùng lá cây cắt đứt mũi tên cách xa 100 mét. Lá cây phá tên, trúng đích chính xác cách xa 100 bước. Nội lực như thế này làm người ta kinh ngạc. Kỹ thuật bắn cung tinh xảo tuyệt vời như vậy, nhìn khắp Tây Sở cũng không có ai sánh bằng. Tấn Vương, Từ thống lĩnh, nếu không phục thì cứ thử đi. Bệ hạ, giờ đã muộn rồi, hay là chúng ta chuyển sang Trường Săn? Đi thôi. Kẻ thổ lỗ, để ngươi đắc ý thêm một lúc nữa. Hôm nay ngươi nhất định phải thua. Này, vương gia, chúng ta đã có giao ước trước rồi mà. Lát nữa ngươi phải dắt ngựa, kéo xe cho bệ hạ và nữ hoàng, đem trà, rót nước. Đừng đắc ý quá sớm. Ta là thống lĩnh cấm quân, phụ trách bảo vệ an toàn cho nữ hoàng và bệ hạ. Người ngoài không được phép đến gần. Người ngoài. Này nói rõ cho ta biết. Người đúng là lấy lông gà làm lệnh tiễn. Người đứng lại. Khinh Chu huynh, Khinh Chu huynh, Khinh Chu huynh. Bệ hạ và nữ hoàng vẫn đang ở Trường Săn thương lượng riêng về việc thông thương giữa hai nước. Sao người lại đi trước? Sư phụ vừa mới gửi thư chim bồ câu cho ta, nói rằng đã tìm thấy tung tích của kiếm kinh hồng. Ta phải lập tức quay về. Ngươi có tin tức về kiếm kinh hồng rồi sao? Ta đi cùng ngươi. Cẩn thận. Diệp Khinh Chu, hôm nay chính là ngày chết của ngươi. Ai sai các ngươi đến đây?
Thân thủ này không phải của sát thủ bình thường. Chắc chắn là sát thủ được sắp xếp từ trước. Nghe nói nội lực của ngươi đã phục hồi. Không ngờ lại có công lực như vậy. Vài ngày trước, kẻ đột nhập vào cung ám sát nữ hoàng Bí Anh cũng là người của ngươi. Quý vị đang xem trên kênh YouTube ngắn review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới. Khinh Chu, ngươi đi trước, ta sẽ đối phó với bọn chúng. Diệp Khinh Chu, hôm nay nhất định phải chết. Muốn giết ta, còn chưa đủ tư cách. Đi. Đuổi theo, không cần đuổi nữa. Phế vật. Phế vật, một đám phế vật. Ngay cả thế tử mà cũng không giết được. Thượng thư đại nhân, việc đã hỏng bét rồi. Ngươi định giải quyết hậu của thế nào? Vương gia, xin vương gia tha tội, xin vương gia cho thêm một cơ hội. Ta nhất định sẽ chém Diệp Khinh Chu thành ngàn mảnh. Đi. Đây là biệt viện của Từ Kinh Vân, thống lĩnh cấm quân. Ngươi không phải muốn tìm kiếm Kinh Hồng kiếm sao? Tại sao lại đến đây? Ngươi biết cái quái gì? Sư phụ ta nói, Kinh Hồng kiếm ở đây, ngay trong phòng Đông Sương. Đi. Khinh Chu huynh. Khinh Chu huynh, tìm thấy rồi. Kinh Hồng kiếm mất tích nhiều năm của Dự Vương phủ, cuối cùng cũng tìm thấy. Đây là đại hỷ sự mà. Tại sao ngươi lại có vẻ mặt như vậy? Ngươi không cảm thấy kỳ lạ sao? Đây là biệt viện của Từ Kinh Vân, kiếm Kinh Hồng tại sao lại xuất hiện ở đây? Càng kỳ lạ hơn là tại sao cả tòa biệt viện lại không có một người canh giữ? Diệp Khinh Chu, cuối cùng ta cũng chờ được ngươi giao ra kiếm Kinh Hồng. Đêm nay ta có thể tha cho ngươi một mạng. Sao bọn họ biết ta ở đây? Ta vào ngục 5 năm. Hai huynh muội các ngươi ở trong bóng tối tìm kiếm kiếm Kinh Hồng. Của là kẻ trộm không chết. Chuyện này ai cũng biết. Kiếm Kinh Hồng chính là bảo vật trên đời của Phù Dự Vương. Các ngươi muốn cướp trắng trợn sao? Đúng thì sao? Kiếm Kinh Hồng có thể điều động binh lực của 5 nước Tây Vực. Nhưng đáng tiếc thay, cha người đã chết. Bảo vật này nằm trong tay phế vật như ngươi thì có tác dụng gì? Diệp Khinh Chu, giao ra kiếm Kinh Hồng. Nếu không, hôm nay chính là ngày chết của hai người. Đừng nói nhảm. Kiếm Kinh Hồng nằm trong tay ta, có bản lĩnh thì tự đến lấy. Đã như vậy, ngươi muốn tìm chết, vậy thì đừng trách ta. Oán hận với gia tộc Từ Đồ các ngươi, đêm nay sẽ giải quyết một lần. Đối phó với các ngươi cần gì dùng đến kiếm Kinh Hồng? Ta sợ là mật bảo vật trên đời của Phù Dự Vương. Đến đây, ngươi không biết sống chết. Thôi nào, ta nói bao nhiêu năm rồi, hai huynh muội các người vẫn không tiến bộ chút nào sao?
chỉ có hai huynh muội các người cũng dám đoạt kiếm kinh hồng của ta. Đã đợi người lâu lắm rồi, Diệp Khinh Chu. Không ngờ thế tử của Phù Dự Vương ở trong ngục 5 năm, võ công vẫn sắc bén như vậy. Kinh Vân ca ca giết chết hắn ta, hai huynh muội các ngươi của là vô dụng. Diệp Khinh Chu không hề hấn gì, còn các ngươi thì thảm hại như vậy. Diệp Khinh Châu, ngươi xông vào phủ ta, còn đánh thương cả Thiên Kim và công tử phủ thượng thư, ngươi có biết đây là tội chết không? Ra vậy, là ngươi cố ý bày mưu tính kế. Từ thống lĩnh, ngươi có khả năng đào trắng thay đen, thật khiến ta mở rộng tầm mắt. Ngươi đến đúng lúc, ta muốn hỏi ngươi một câu. Thanh kiếm kinh hồng mất tích 5 năm của Phủ Dự Vương, sao lại xuất hiện ở biệt viện của ngươi? Kẻ chết không cần biết nhiều như vậy. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ký kênh để cập nhật các video mới nhất. Năm năm trước, cả nhà Phủ Dự Vương bị diệt môn, chỉ có ta may mắn sống sót. Ta hỏi ngươi, chuyện này có liên quan đến nhà họ Từ của ngươi không? Ngươi chỉ cần biết, đêm nay ngươi chắc chắn phải chết. Ta phải chết. Dựa vào đâu? Dựa vào mấy con tép diêu này sao? Ngươi chỉ có thể chết dưới kiếm của ta. Người đời đều nói võ công của Từ thống lĩnh vô song thiên hạ. Hôm nay ta muốn học hỏi một chút. Dưới kiếm của ta, người có thể đỡ được mấy chiêu? Ta vốn tưởng rằng ngươi ở trong ngục 5 năm, võ công đã sớm hoàng phế, không ngờ nội lực vẫn thâm hậu như vậy. Hỏi ngươi lần cuối, chuyện thảm án Phủ Dự Vương có phải do nhà họ Từ của ngươi làm không? Kinh Vân ca ca, kiếm pháp của hắn còn kém xa huynh. Ngậm miệng. Ta rất tò mò, ngươi khôi phục nội lực từ khi nào? Ta sẽ dùng chính lời ngươi để trả lời ngươi, kẻ chết, không cần biết nhiều như vậy. Chưa từng thấy qua chiêu thức nào huyền diệu như vậy. Phế vật này từ khi nào trở nên đáng sợ như vậy? Nếu cứ đánh như thế này, Kinh Vân ca ca sẽ gặp dữ. Ta đi giúp huynh ấy. Diệp Khinh Chu, người nhất định phải chết. Thật không ngờ, người đời đều nói võ công của Từ thống lĩnh vô song thiên hạ. Ta thấy cũng chẳng qua như vậy thôi. Ta là thống lĩnh cấm quân Đại Ninh, người dám giết ta? Võ công có mạnh thì làm sao? Cha của Kinh Vân ca ca là đại tướng quân đương triều. Nếu người dám làm Kinh Vân ca ca bị thương, người nhất định chết không toàn thây. Cả đời này ta ghét nhất là bị người khác đe dọa. Trước khi ta nổi sát tâm, bây giờ trả lời câu hỏi của ta còn kịp.
5 năm trước, thảm án Phủ Dự Vương không liên quan đến ta. Vậy thanh Kinh Hồng kiếm truyền đời của Phủ Dự Vương sao lại ở trong phủ của ngươi? Kinh Hồng kiếm là cha ta 1 năm trước mua được từ một thương nhân với giá cao. Ngươi nói có đúng không? Ta tự nhiên sẽ tra rõ. Hôm nay tạm thời tha cho ngươi. Cứ thế mà bỏ qua à? Không có bằng chứng xác thực. Đêm nay nếu giết Từ Kinh Vân, nhất định là tử tội, còn phải tạm thời nhẫn nhịn. Giết hắn thì chúng ta cũng không sống được. May mà tìm lại được Kinh Hồng kiếm. Chúng ta đi thôi. Kinh Vân ca ca, huynh muốn làm gì? Diệp Khinh Chu, ngươi cho rằng ngươi có thể đi được sao? Từ thống lĩnh, ngươi thả nàng ra. Nếu tiến thêm một bước, muội muội ngươi sẽ trở thành một cái xác. Ngươi nàng chết hoặc ngươi chết, ngươi chọn một. Đứng lại. Sự sống chết của cô ta không liên quan đến ta. Ngươi cho rằng có thể uy hiếp được ta sao? Ta biết, ngươi và Tư Đồ Xương từ nhỏ đã định hôn. Ngươi chẳng lẽ không nhớ chút tình xưa, không quan tâm đến sự sống chết của vị hôn thê sao? Hôn ước của ta với nàng 5 năm trước đã hủy bỏ. Nói gì đến tình xưa? Kinh Vân ca ca, ngươi lợi dụng ta. Nếu như nàng ta và Tư Đồ Nam chết ở đây, ngày mai ta sẽ tâu lên bệ hạ. Ngươi vì đoạt kiếm Kinh Hồng mà cố tình giết chết tiểu thư và công tử phủ thừa tướng. Ta vì ngăn cản ngươi mà bị thương. Ngươi nói bệ hạ sẽ phản ứng thế nào? Nếu ngươi nhất quyết phải giết nàng, ta không ngại cùng ngươi cá chết lưới rách. Diệp Khinh Chu à, Diệp Khinh Chu, ngươi thực sự cho rằng mình có chút võ công là có thể vô địch thiên hạ sao? Thật buồn cười. 800 cấm quân, 300 cung thủ đã sớm vây kín nơi này. Một con ruồi cũng không thể bay ra. Là ta muốn bắt xin lỗi. Ngươi đừng lo cho ta, ngươi mau đi đi. Bỏ kiếm Kinh Hồng xuống. Quỳ xuống. Ta đã nói, ngươi chỉ đáng chết dưới kiếm của ta. Muốn nàng ta sống thì lập tức làm theo. Ta hứa với ngươi, ngươi thả nàng ta đi. Thế tử Phủ Dự Vương ngạo mạn vô song, hôm nay cũng phải khuất phục dưới chân ta. Ngươi ức hiếp người quá đáng, đừng trách ta. Ngươi đừng kích động. Dừng tay. Ông già kia tới rồi. Lần này phiền to rồi. Khinh Chu, Khinh Chu, ngươi không sao chứ? Ta chỉ tự vệ, không phải cứu cô. Khinh Chu. Diệp Khinh Chu, ngươi thật to gan. Lại dám xông vào phủ con ta, còn đánh thương con ta. Diệp Khinh Chu, lão tử sẽ băm ngươi thành ngàn mảnh. Hai cha con các người, khả năng đổi trắng thay đen thực sự khiến ta mở rộng tầm mắt. Phụ thân, Diệp Khinh Chu trộm kiếm Kinh Hồng còn đánh thương con, ngươi phải làm chủ cho con. Từ tướng quân, ngươi đến đúng lúc rồi. Thanh kiếm Kinh Hồng đã mất tích nhiều năm của Phủ Dự Vương ta, sao lại xuất hiện tại biệt viện của con trai ngươi? Ngươi chỉ là một thế tử của Phủ Dự Vương mà thôi, cũng có tư cách chất vấn lão phù sao? Đúng vậy, Từ tướng quân, ngươi quyền khuynh triều dã. Vậy sao ngươi lại không trả lời câu hỏi của ta? Là không dám trả lời, hay căn bản là trong lòng có quỷ? Đồ hỗn xược. Từ nhân quyền khuynh triều dã, ngay cả bệ hạ cũng phải nhường nhịn hắn khắp nơi. Lần này chúng ta gặp rắc rối lớn rồi. Sự việc đã đến nước này thì phải tùy cơ ứng biến thôi. Được rồi, Từ tướng quân, nếu ngươi không muốn trả lời câu hỏi của ta thì ta cũng không ép nữa. Lần này ta đến đây chỉ để tìm kiếm Kinh Hồng. Giờ đã tìm được kiếm rồi, ta cũng không muốn dây dưa với ngươi nữa. Ngươi muốn một đi không trở lại như vậy sao? Phủ đệ nhà họ Từ là nơi ngươi muốn đến thì đến, muốn đi thì đi hay sao?
Không còn cách nào khác, đành phải đánh nhau thôi. Ý của đại tướng quân là giết sạch chúng ta sao? Ngươi sẽ trả lời như thế nào trước mặt bệ hạ? Tuyệt đối không thể để hắn cứ thế rời đi. Còn không câm miệng. Chuyện thanh kiếm kinh hồng, lão phu không biết. Chuyện này tạm thời không bàn đến. Đêm nay ngươi xông vào phủ đệ của con trai ta, đánh trọng thương con ta, ít nhất cũng phải cho lão phu một lời giải thích hợp lý chứ. Sự việc đã rõ ràng như vậy. Ta chỉ muốn tìm kinh hồng kiếm, bất đắc dĩ mới phải tự vệ. Ngươi muốn ta giải thích thế nào? Giết chết tên phế vật này ngay lúc này, bệ hạ nhất định sẽ truy cứu đến cùng. Thật không đáng. Nghe nói nội lực của ngươi đã hồi phục, võ nghệ càng thêm cao siêu. Nếu đêm nay có thể vượt qua được 5 chiêu của lão phu, ân oán giữa ngươi và con trai ta có thể xóa bỏ. Ai lại không biết cha ta võ công thiên hạ vô địch. Diệp Khinh Chu, hôm nay dù tiên nhân có tới cũng không cứu được người. Phụ thân, người cũng quá coi trọng hắn rồi. Đừng nói là 5 chiêu, dù có 3 chiêu, hắn cũng tuyệt đối không thể đỡ nổi. Diệp Khinh Chu, người không đánh lại hắn đâu. Từ tướng quân đừng có ỷ mạnh hiếp yếu. Bắt nạt một hậu bối như vậy, nếu chuyện này truyền ra ngoài, Từ tướng quân không sợ mất hết mặt mũi sao? Người nói thêm một câu, đầu rơi xuống đất. Khinh Chu không được đáp ứng. Hiện tại đã tìm được kinh hồng kiếm. Hậu bối muốn thử một chút. Được. Quả nhiên là con trai của Dự Vương, có chút gan dạ. Diệp Khinh Chu, ra tay đi. Lão phu không cần dùng vũ khí, để kẻ đời không nói lão phu bắt nạt hậu bối. Vậy xin tướng quân chỉ giáo. Côn trùng không biết tự lượng sức. Năm xưa võ công của cha ngươi vô song thiên hạ, không biết ngươi có bằng được mấy phần cha ngươi không? Muốn biết thì phải thử mới biết. Nội lực mạnh mẽ thật. Cũng khá đấy, mạnh hơn lão phu tưởng tượng. Quả nhiên là tướng quân đứng đầu vạn người, của thật cường hãn. 5 năm trước cái chết của cha ta có thật sự không liên quan đến người không? Đánh bại lão phu thì mới có tư cách hỏi. Môn công pháp của tiểu tử này từ bao giờ lại trở nên thần thánh như vậy? Thậm chí có thể bất phân thắng bại với cha ta. Quý vị đang xem trên kênh YouTube kịch ngắn review. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ mạnh kênh, quá rồi. nhấn like và đăng ký kênh. Công pháp tinh diệu như vậy, hắn học từ bao giờ? Không tệ. Bộ chiêu thức này là cha ngươi dạy ngươi đúng không? Đây mới chỉ là chiêu thứ 2 thôi, đã chống đỡ không nổi rồi. Theo ta thấy, Từ tướng quân vẫn nên dùng binh khí đi. Ngươi nói thêm một câu, lão Từ bây giờ sẽ cắt lưỡi ngươi. Ta thấy vết thương của ngươi không nhẹ đâu. Bây giờ ngươi không phải là đối thủ của ta. Ngươi nhìn khắp cả Đại Ninh, bọn trẻ tuổi sợ rằng chỉ có ngươi mới có thể cùng lão phu so tài. Tiếp tục. Nội lực của tên nhóc này lại lợi hại đến thế, còn ta thua người không mất mặt. Từ đại tướng quân, kiếm kinh hồng của ta đã ra khỏi vỏ, ta khuyên ngươi cũng nên chọn một món vũ khí thích hợp. Đừng để người khác nói ta thắng không vẻ vang. Khinh Chu, nhất định ngươi làm được. Tư Đồ tiểu thư, cô có hối hận không? Là ta nhất thời hồ đồ. Ta không nên ra tay với kiếm kinh hồng, càng không nên. Được rồi, bây giờ cô nói những lời này cũng chẳng có ý nghĩa gì. Quá ngông cuồng. Đêm nay lão phu sẽ cho người biết giá của sự ngông cuồng lớn đến mức nào. Khinh Chu cẩn thận.
Ngươi thật sự cho rằng có thể đánh bại lão phu? Đòn thứ 3. Khinh Chu. Khinh Chu. Từ đại tướng quân. Võ công của ngươi quả nhiên danh bất hư truyền. Lão già này đúng là đủ mạnh. Khinh Chu, đừng đánh nữa. Diệp Khinh Chu, thắng bại đã rõ. Ngươi chỉ ra 3 chiêu. Diệp Khinh Chu, trúng một trường của phụ thân ta, ngươi không sống được bao lâu nữa. Ngươi命不久矣. Ai nói ta thua, ra tay. Đừng đánh nữa, tránh ra. Từ đại tướng quân, ngươi cho rằng ngươi ăn chắc ta rồi à? Ngươi thật không sợ chết à? Trúng một trường của ta, ngũ tạng lục phủ của ngươi đều bị thương tổn, chỉ sống được nhiều nhất 5 ngày. Diệp Khinh Chu, ta không cần giết ngươi. Ngươi còn chưa đủ tư cách. Các ngươi có thể đi rồi. Chúng ta còn chưa phân định thắng bại. Ra tay, giống hệt phụ thân ngươi năm xưa, không biết sống chết. Ngươi không tới thì ta đến. Dừng tay. Ông già này xuất quỷ nhập thần thế nào vậy? Sư phụ, thiên sinh kiêu cốt, thà chết không khuất phục, khắc cốt ghi tâm. Quả nhiên ta không chọn lầm người. Đưa hắn xuống. Ngươi là ai? Ngươi đánh bị thương đồ nhi của ta, món nợ này tính sao? Lão già, ngươi từ đâu chui ra vậy? Cút đi mau. Là hắn. Ta đã gặp hắn. Diệp Khinh Chu ra tù, chính hắn đã cứu Diệp Khinh Chu. Khẩu khí thật cuồng vọng. Ngươi chẳng lẽ không biết lão phu là ai sao? Cả đại đích này không ai dám nói chuyện với lão phu như vậy. Từ đại tướng quân, trong mắt ta chỉ là một con kiến. Ngươi nói lại lần nữa xem. Từ nhân, ngươi đúng là già rồi. Nói nhảm nhiều thế. Phụ thân. Lão già, ta muốn người đền mạng. Đó thế quá kỳ quái chưa từng thấy. Ngươi rốt cuộc là ai? Ngươi vừa rồi bị điếc à? Ta là sư phụ của Diệp Khinh Chu. Nội lực của lão già này thâm sâu khó lường, chiêu thức cũng quá quỷ dị. Ta muốn đưa họ đi. Hôm nay ngươi có ý kiến gì không? Lão già, bên ngoài chúng ta có hơn 1000 binh lính. Tối nay các ngươi đều phải chết. Ngươi cứ gọi họ vào đi. Người đâu? Người đâu? Người đâu? Chẳng lẽ ta và ân oán của nhà Tư Đồ Cô từ nay xóa bỏ? Khinh Chu ca ca, đa tạ người đã cứu mạng ta. Nếu không có người, không cần nói nhiều. Các người đi đi. Than ôi, đoạn duyên nợ này cuối cùng cũng chấm dứt. Đi thôi muội muội. Ta đi thôi. Đa tạ sư phụ. Nếu người không tới thì chúng ta thật sự nguy rồi. Dù ta không xuất hiện thì cha con nhà họ Từ cũng không dám giết ngươi trước mặt mọi người đâu. Thôi thôi, ngươi bị thương nặng rồi. Ta phải tìm chỗ để chữa thương cho ngươi. Nếu không thì trong vòng 5 ngày ngươi chắc chắn sẽ chết.
啊， 5 ngày. Nghỉ ngơi tĩnh dưỡng vài ngày là không sao. Sư phụ, chẳng lẽ tất cả mọi chuyện tối nay đều nằm trong tầm kiểm soát của người? Điều đó không quan trọng. Quan trọng là tất cả nhân của ngươi đều phải tự mình gỡ. 都得你自己解开啊！ Sư phụ, 啊， ngươi cứ yên tâm dưỡng thương. Nhà họ Từ bên này ta sẽ tự mình đối phó. Theo ta suy đoán, còn có phiền phức lớn hơn đang chờ ngươi. 等着你。 Còn có phiền phức lớn hơn. Ngươi nghĩ xem, ngươi còn đắc tội với ai nữa? Tấn Vương, Triệu Dịch Thần. Hắn không giống nhà họ Từ. 可不一样。 Nhà họ Từ dùng dương mưu, hắn thường dùng âm mưu. À, đúng rồi, ta còn có việc. Có việc gì vậy? Ta buồn đi vệ sinh, ta đi trước đây. Ông già này, lúc nào cũng vậy đúng không? Diệp Thế Tử, có chuyện gấp tìm. Ngụy Công Công nửa đêm đến đây, có chuyện gấp gì? Bệ hạ và nữ hoàng Mỹ Anh mấy ngày trước đi tuần du bên ngoài. Hôm nay vừa mới hồi cung. Nữ hoàng Mỹ Anh sai ta triệu kiến ngươi vào cung để bàn bạc chuyện hôn sự. Sợ là không dễ dàng như vậy đâu. Diệp Thế Tử, Công Công, ta theo ngươi vào cung. 来， Nữ hoàng trả tới. Đặt xuống đi. Vâng. Bẩm nữ hoàng, Thế tử Diệp Khinh Chu đã đợi ngoài điện. Mời chàng vào. Vâng. Diệp Thế tử, mời ngồi. Không ngờ nữ hoàng Mỹ Anh của chúng ta lại thích hẹn hò đêm khuya đến thế. Sao thế? Đây là lễ tiếp khách đặc biệt của Tây Sở Quốc sao? Diệp Thế tử cứ đùa. Ta có thể sớm phải quay về Tây Sở. Chúng ta hãy nói thẳng vào vấn đề. Điều kiện hòa thân mà ta đưa ra mấy ngày trước, không biết Thế tử đã cân nhắc thế nào rồi? Xin lỗi, ta không thể đồng ý với cô. Người chắc là muốn từ bỏ, không cân nhắc thêm nữa sao? Về Tây Sở với ta, người sẽ có được vinh hoa phú quý vô tận. Ta từ nhỏ đã mặc gấm đội lụa. Đối với những thứ phù phiếm này, không mấy coi trọng. Vậy là ngươi không hề động lòng với ta chút nào sao? Cái đó không động lòng cũng không phải. Nhưng ta còn có việc chưa làm. Việc gì? 可是 Nói ra thật khó. Ngươi đừng có qua loa với ta. Ta nghe nói ngươi đã tìm được thanh kiếm kinh hồng đã mất tích nhiều năm của vương phủ. Ta đã tìm lại được thanh kiếm kinh hồng, nhưng ta còn rất nhiều sự thật chưa điều tra rõ. Còn có mối thù gia tộc chưa báo. Sự thật có thực sự quan trọng đến vậy không? Lạ thật, ta thấy nóng quá. Sao thế? Khinh Chu, ta thấy nóng quá. Nóng quá. Diệp Khinh Chu, người to gan lắm. Đến đúng lúc thật. Nữ hoàng bệ hạ của các ngươi bị trúng độc rồi. Hừ, không tự thú thì thôi. Nếu không phải ta nhận được mật báo nói ngươi có ý định làm điều bất chính với nữ hoàng bệ hạ, tối nay ngươi xong đời rồi. Rõ ràng đây là một cái bẫy. Có phải hắn cùng phe với Tấn Vương không? Ta biết ngươi trung thành với nữ hoàng của ngươi, nhưng ngươi hãy giữ mồm cho sạch. Đêm nay ta được mời đến đây, không hề có ý định làm điều gì trái với nữ hoàng. Ít nói đi, chết đi. Ngươi không biết nữ hoàng đã mời ta đến đây đêm nay sao? Đừng có nói dối, ta không tin.
Quý vị đang xem trên kênh YouTube kịch ngắn review. Ngươi ra làm gì? Quý vị có những Bắt phút hắn giây lại ngay. Nếu thấy hay, Ngươi không phải là đối thủ của ta, đừng phí công vô ích. để cập nhật các video mới nhất. Ngươi và cả các người nữa, nếu các người không muốn chết thì lập tức đi gọi thái y. Có âm mưu với nữ hoàng, tội không thể tha. Ta thực sự không cần phải giải thích nhiều với người như vậy. Sự thật thế nào? Khi nữ hoàng tỉnh lại sẽ có phán quyết. Nếu bổn vương đến muộn thêm một chút thì toàn bộ thể diện của Đại Ninh quốc sẽ bị ngươi hủy hoại. Quả nhiên là ngươi muốn dùng thủ đoạn đê hèn như vậy để hại ta. Diệp Khinh Chu, ngươi to gan lớn mật, dám hạ độc nữ hoàng Tây Sở, còn làm bị thương dũng sĩ Tây Sở. Theo luật Đại Ninh, giết không tha. Ngươi muốn vụ oan cho ta thì có gì khó đâu. Nhân chứng vật chứng đều có đầy đủ, ngươi còn muốn chối cãi sao? Nhìn thế này, rõ ràng là bị Triệu Dịch Thần lợi dụng. Theo ta thấy, người hạ độc nữ hoàng Tây Sở chính là ngươi. 就是你， Ngươi muốn chết. Ngươi dám ra tay với bổn vương. Ôi, hai vị đại ca, không cần phải cố sức nữa. Vài ngày trước chẳng phải đã thử rồi sao? Hai người các ngươi gộp lại thì cũng vô dụng thôi. Cùng nhau xông lên. 一起上！Đợi đã. Không đánh nữa. Thật không ngờ ngươi lại là một dũng sĩ. Ngươi của là có dũng mà không có mưu. Ngươi đã bị hắn gài bẫy rồi. Ngươi còn không biết. Tấn Vương, ta hỏi ngươi hai câu. Ngươi làm sao biết đêm này ta sẽ đến phòng nữ hoàng? Lại biết trước được. Ta muốn hạ độc nữ hoàng. Bản vương vẫn luôn phái người ngầm theo dõi ngươi. Đương nhiên là biết. Ngươi thấy không? Nghe chưa? Này, ngươi thật buồn cười. Vậy theo lời ngươi nói, tại sao ngươi không bắt ta trước lúc ta vào tẩm cung? Lấy cớ như thế, ngươi đừng ở đây cãi cùn. Thật giả thế nào, ngươi tự mình nghĩ đi. 自己分辨。 Ngươi giỏi võ thì thế nào? Bên ngoài toàn là Ngựa Lâm quân. Ngươi bây giờ nhận tội còn chưa muộn. Hắn muốn chém trước tàu sau, không còn cách nào khác, chỉ có thể thử dọa hắn trước. Tấn Vương điện hạ, ngươi đừng nói là trùng hợp. Hôm nay, trước khi đến gặp nữ hoàng Bí Anh, ta đã phái người đưa tin cho bệ hạ, mời bệ hạ cũng đến đây. Theo giờ mà nói, cũng sắp đến rồi. Tiểu tử này đúng là đầu óc kín kẽ. Ngươi nói bậy, bản vương không tin. Tấn Vương, ta dám lừa ngài sao? Một lát nữa thì biết. Sắp đến rồi. Tấn Vương điện hạ, hay là đợi bệ hạ đến rồi xử lý? Ta tin bệ hạ nhất định sẽ cho chúng ta một công đạo. Không cần, ngày mai ta vào cung sẽ kể lại chuyện tối nay cho bệ hạ. 如实告诉陛下。 Diệp Khinh Chu, người đi chết đi. 去死吧！ Phải chăng ta thực sự hiểu lầm ngươi? Đừng nói nhảm nữa. 废话吧。 Ngươi không thể đi, mau tìm thái y. Nữ hoàng, ngươi tỉnh rồi. Đêm qua cô chúng phải kịch độc nên đã bất tỉnh. Đêm qua thái y đã giải độc cho cô. Nghỉ ngơi tĩnh dưỡng một ngày là ổn thôi. Kịch độc gì? Ai làm? 什么炼药？谁干的？ Cô nên hỏi hạ nhân thân tín của mình. Rốt cuộc là ai làm? Chiến binh của cô nói ta là người hạ độc cô. Đêm qua suýt chút nữa thì hắn đã xử ta tại chỗ. Còn không mau xin lỗi thế tử. Diệp thế tử, ta đã phán đoán sai. Xin hãy tha thứ cho ta. Thôi được,
Người cũng là lo cho nữ hoàng bệ hạ trong lúc nóng vội, ta có thể hiểu được. Hả? Các người lui xuống đi. Vâng. Thế tử, nữ hoàng bệ hạ, cô cũng nên tĩnh dưỡng, ta còn có việc. Đi trước đây. Thế tử. Đa tạ thế tử. Ấy, không cần khách sáo. Diệp thế tử. Ngụy công công, chuyện đêm qua ta đã nghe nói. Ngươi đã chọc giận Tấn Vương, ngươi phải cẩn thận. Ngụy công công ký của ngươi là gì? 此言何意啊？哦， Công công, ngươi có cho rằng kẻ chủ mưu đứng sau đêm qua là Tấn Vương điện 是 hạ 晋 không? 王殿下。 Cẩn thận lời nói, thế tử, đừng hại lão nô. Thật là một con cáo già. Bệ hạ đặc biệt dặn lão nô đến báo cho thế tử. Chiến sự ở biên cương ngày càng căng thẳng. 3 ngày sau, bệ hạ sẽ triệu tập quần thần ra thao trường để bàn bạc đối sách. Nếu ta không đoán sai, các đại thần trong triều sẽ có nhiều ý kiến trái chiều. Thế tử, tình hình rất nguy hiểm. Ngươi phải chuẩn bị sớm. Khinh Chu huynh, ta vừa nghe ngóng được tin Tấn Vương và Từ Nhân chuẩn bị liên thủ gây sức ép với bệ hạ. Trận chiến biên giới lần này, ngươi thật sự đã có cách đối phó toàn diện. Ngươi vẫn không tin ta sao? Đêm qua, ta đã gặp nữ hoàng Mỹ Anh. Chúng ta chỉ cần hành động theo kế hoạch. Mọi thứ đã được sắp xếp ổn thỏa. Được, ta tin ngươi. Một lát nữa ta sẽ nghe theo ngươi. Bệ hạ, thế tử Diệp Khinh Chu đến rồi. Bệ hạ, lần này thảo luận về trận chiến biên giới. Tại sao Diệp Khinh Chu lại có mặt? Sợ là không thích hợp. Bệ hạ, thần cũng thấy không thích hợp. Diệp Khinh Chu vừa không có chức vụ, lại không hiểu binh pháp, đối với trận chiến biên giới lại càng không biết gì, không có tư cách tham gia bàn bạc. Chấm và nữ hoàng Mỹ Anh đã bàn bạc, nhất trí cho phép Diệp Thế Tử tham gia bàn bạc về trận chiến. Sao, các người đang nghi ngờ phán đoán của chấm? Bệ hạ, theo như thần nghe nói về trận chiến biên giới lần này, Tấn Vương điện hạ và Từ đại nhân đều chủ trương xuất toàn lực, còn tiến cử Từ công tử làm tiên phòng thống soái. Sao nào, ngươi có ý kiến gì khác sao? Trận chiến biên giới không thể chậm trễ, ngươi không hiểu gì về binh pháp. Không đến lượt ngươi chỉ tay 5 ngón. Diệp Thế Tử, ngươi có ý kiến gì cứ nói ra. Thần cho rằng Tấn Vương điện hạ và Từ đại nhân lần này chủ trương chiến tranh thật là ngốc nghếch vô cùng, là đẩy cả Đại Ninh chúng ta vào cảnh vạn kiếp bất phục. Diệp Thế Tử nói vậy là có ý gì? Bệ hạ, thần kiến nghị lần chiến biên giới này vẫn nên lấy việc nghị hòa làm trọng. Còn nữa, Từ công tử, võ công và mưu lược của ngươi đều hết sức tầm thường, thực sự khó có thể đảm nhiệm chức tiên phòng tướng quân. Ngươi bệ hạ, thần臣phụ附nghị.议， Thần thấy Diệp Thế Tử nói 也 rất có 是 lý. 子所言在理。 Lão già không biết chết. Ngươi thế mà dám phản bội vào phút chót. Ngươi đã cứu 2 đứa con của ta. Lần này ta sẽ liều mạng ủng hộ ngươi. Đại sự quốc gia, sao có thể để ngươi ở đây nói lời tố tác? Ngươi nói ta không xứng làm tướng tiên phong, tay không đau à? Diệp Khinh Chu, ngươi đã thấy kế của Từ tướng quân và Tấn Vương không ổn. Ngươi có kế sách chi tiết nào không? Bệ hạ, thực ra thần đã nghĩ kỹ từ lâu. Thần tiến cử tướng quân Tiêu Hoài Lễ lập tức dẫn quân đến Tây Vực, 立刻带兵前往西域。 trấn giữ biên cương, đồng thời phái đoàn sứ giả đi thương nghị hòa bình. Nói thì dễ, nếu có thể thương nghị hòa bình, chúng ta còn phải đối đầu nhau như thế này sao? Tấn Vương điện hạ, người không làm được, không có nghĩa là chúng ta không làm được. Hả? Bệ hạ, thanh kinh hồng kiếm của phủ Dự Vương ta đã tìm lại được. Chỉ cần dựa vào thanh kiếm này có thể điều động quân đội của 5 nước Tây Vực để giúp cho chiến sự biên giới của Đại Ninh. Ồ, Kinh hồng kiếm đã tìm lại từ khi nào? Nữ hoàng hỏi hay lắm. Câu trả lời này sợ rằng nên hỏi từ thống lĩnh. Bệ hạ, thần đề nghị cùng lúc xuất binh với Tây Sở Quốc 与西塞国同时出兵。 để chống lại chiến sự biên cương. Thần tin rằng nữ hoàng Tây Sở nhất định sẽ ra sức giúp đỡ. Chuyện này liên quan đến sự ổn định của biên cương. Tây Sở chúng ta nguyện xuất binh 20 vạn, hỗ trợ Đại Ninh thương lượng đình chiến với Đông Tề Quốc. Tại sao Mỹ Anh lại có thái độ như vậy, lại thiên vị Diệp Khinh Chu như vậy? Bệ hạ, theo bản vương thấy, trận chiến này liên quan đến vận mệnh của Đại Ninh, không nên liên lụy đến Tây Sở Quốc. Càng không nên để nữ hoàng Mỹ Anh cùng Đại Ninh chúng ta chịu rủi ro. Bệ hạ, thần cho rằng Tấn Vương nói rất đúng. Cách đây không lâu, bộ binh của chúng ta đã chế tạo thành công cỗ xe công thành khổng lồ. Trận chiến với Đông Tề Quốc lần này, thần có tự tin sẽ giành chiến thắng. Người này cái gì cũng tốt,
chỉ là tự tin thái quá. Nói thêm một câu nữa, ta sẽ cắt đứt lưỡi người ngay. Cái này cũng muốn. Mông không đau nữa rồi à? Muốn chết. Bệ hạ, người xem, người cũng thấy võ công của hắn tầm thường. Để hắn đại diện cho Đại Ninh quốc gia trận, sao mà được chứ? Vì nữ hoàng Mi Anh đã đồng ý cùng xuất binh, chấm thấy kế sách của Diệp Khinh Chu là thích hợp hơn. Bệ hạ hãy suy nghĩ lại. Bệ hạ, lão thần đã vào sinh ra tử vì Đại Ninh cả đời. Bệ hạ quyết định như vậy, lão thần xin phép không tuân lệnh. Từ tướng quân, đừng giả vờ nữa, người đã lật bài rồi. Bệ hạ, hắn muốn phản. Bệ hạ, kẻ này bàn luận chuyện quốc gia một cách bừa bãi, nói lời sằng bậy làm nhiễu loạn lão thần, phải giết hắn. Đều dừng tay. Bệ hạ, cẩn thận. Hai người họ đã sớm lập kế hoạch. Bệ hạ, xin hãy lập tức xuất binh ra bên này. Xin bệ hạ xuất binh và giết chết Diệp Khinh Chu. Nếu trẫm không đồng ý thì sao? Đã như vậy, vậy thì hãy đổi người ngồi trên ngai vàng. Chỉ dựa vào một mình ngươi, hôm nay chắc chắn sẽ chết không toàn thây. Muốn bắt giặc phải bắt vua trước. Tử nhân võ công mạnh nhất. Nếu không bắt được tử nhân thì không thể kiểm soát được tình hình. Quân cấm vệ của bệ hạ đã sớm bị các ngươi chặn ở ngoài sân tập. Các ngươi đã sớm có ý định binh biến đúng không? Đúng thì sao? Diệp Khinh Chu có ý đồ mưu phản. Lão thần vì bảo vệ Giang Sơn Đại Ninh phải giết chết tên phản đồ này. Ấy, bệ hạ. Vụ thảm án ở phủ Dự Vương 5 năm trước cũng là do ngươi và Tấn Vương lên kế hoạch đúng không? Khi ngươi đã sắp chết đến nơi, lão phù sẽ để ngươi chết minh bạch. Cha ngươi năm xưa võ công cái thế, ta và Tấn Vương tất nhiên không thể để hắn tiếp tục sống. Cẩn thận. Cẩn thận. Không sao chứ? Ngôi vị hoàng đế này 5 năm trước đã thuộc về ta. Đừng dãy dụa nữa. Chỉ cần ta còn một hơi thở, các ngươi đừng hòng động đến bệ hạ. Xin bệ hạ giao ra truyền quốc Ngọc Tỷ ngay lập tức thoái vị. Ngươi sẽ không nghĩ rằng các ngươi thực sự thắng rồi chứ? Diệp Khinh Chu, ngươi quá ngông cuồng rồi. Hôm nay ngươi có 3 đầu 6 tay cũng khó thoát khỏi cái chết. Lũ vô sỉ, làm hại đồ đệ ta, còn muốn binh biến mưu phản nữa sao? Hôm nay ta sẽ cho các người biết thế nào là ân đội. Không ổn. Sư phụ, nếu người đến chậm thêm một bước nữa, mạng của ta đã bỏ mạng ở đây rồi. Người đã biết được sự thật rồi. Ta đến không sớm cũng không muộn. Ngươi hãy mau chuẩn bị, 3 ngày sau ở trường đấu, ta bảo đảm mạng sống của người vô sự. Đến lúc đó, mọi sự thật sẽ được sáng tỏ. Ngươi là ai? Còn dám xen vào nữa à? Ngươi thực sự không sợ chết sao? Chỉ bằng các ngươi có thể giết được ta sao? Sư phụ, người xem kìa, họ đánh nhau kìa.
Ta hiểu 我 ý 懂你的 người. 意思。 Nợ mới 现 nợ 仇 cũng 就成 cùng 一 tính một 算。 thể. Lên. Thân 他 thủ 的 của 身 hắn 手 còn mạnh 比我 hơn ta 想 nghĩ. 象的还要强悍。 Nãy nếu 当 không 初不 phải 是 vì 为 bảo 了 vệ 保 Triệu 护 Uyển 赵 Nhi, 婉， cũng 他 không 应该 đến 归 nỗi 受 bị 是 thương. 哦， Giết người ta sợ bẩn tay ta. Đem người giao cho bệ hạ xử trí. Bệ hạ. Không sao rồi. Vết thương của ngươi, ngươi đã sớm biết bọn họ liên thủ mưu phản rồi. Chuyện nhỏ thôi. Lão già kia là sư phụ của ngươi. Giỏi lắm phải không? Người thắng ta 你 thì 答应 sao? 了我又如何？ Quyền binh Đại Ninh nằm trong tay ta và Tấn Vương. Bệ hạ không điều động được binh lính. Từ đại tướng quân bao nhiêu năm nay vẫn như vậy, tự cao tự đại, không tiến triển gì cả. Ngươi xem, đây là vật gì? 这是何物啊？ Binh phủ. Đây là binh phủ của bổn vương. Sao lại ở trong tay người? Tại sao binh phủ lại ở trong tay người? 手中。 Bệ hạ, 陛下， đây là binh phủ của Triệu Dịch Thần và Từ Nhân. Có binh phủ này, có thể điều động toàn bộ quân lực Đại Ninh. 这 Cảm ơn ngươi. Nữ hoàng Mỹ Anh, ta không thể về Tây Sở với cô. Thực ra còn một lý do nữa. 5 năm trước, cả phủ Dự Vương của ta đều bị thảm sát. Chỉ có ta may mắn sống sót. Là vì lúc đó bệ hạ vẫn còn là trưởng công chúa đã cứu ta. Ân tình này ta phải trả. Thì ra là vậy. Cha con họ Từ, còn Triệu Dịch Thần phải xử trí thế nào? Hoàn toàn do bệ hạ quyết định. Người hộ giá có công, chấm, phải ban thưởng cho người như thế 该 nào? 如何赏赐你？ Bệ hạ, đồ đệ của ta miệng lưỡi vụng về, nhưng đối với bệ hạ thì một lòng một dạ. Sư phụ ta say rồi. 你这话说真的是一片真心啊！我没有喝多呀，你撒开我你！ Ngày mai ta sẽ lên đường trở về Tây Sở. 回往西塞， Ngươi phải tự chăm sóc tốt cho mình. Ta sẽ. Nữ hoàng bệ hạ, Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn đi đường bảo trọng. Chúc quý vị có những phút giây Trước khi lên kiệu, Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng ta ký còn kênh một câu hỏi để muốn cập hỏi nhật ngươi. video mới nhất. Cô nói, ngươi và bệ hạ Đại Ninh sẽ thành thân chứ? 哎， Duyên phận là thứ không thể nói trước được. Ta thấy là mọi thứ tùy duyên thôi. Bảo trọng. 保重。 Tạm biệt. 再见了。 Bệ hạ, Dạ. sao lại chạy đến 你 đây? 怎么跑这儿来了？ Nơi này không có ai khác. Đừng gọi ta là bệ hạ. 啊？ Cho ta Có xem. 你 Ngươi làm gì thế? Chúng ta có nên yêu nhau không?